Được, các ngươi một đứa báo thù cho vợ, một đứa báo thù cho nhân tình, một đứa vì muốn cứu thiên hạ mà muốn giết ta, hôm nay lão phu sẽ đưa các ngươi xuống suối vàng một lượt, lên đi. Hùng bá vừa nói dứt câu thì Tần Sương, Bộ Kinh Vân, Nhiếp Phong đã ở ngay trước mặt, nỗi hận hùng bá của ba người đã lên tới đỉnh điểm. Thiên trì sát thủ xử lý tụi nó cho ta. Hùng bá ra lệnh nhưng Ý Bảo và Cẩu Vương chẳng có hành động gì cả. Tốt lắm, chỉ mình lão phu cũng đủ sức thu thập đám phản đồ này. 10 phần công lực. Không rõ động cơ của thiên trì sát thủ, mà ba người đám Nhiếp Phong đã ở sát bên, hùng bá không còn suy tính gì nữa vội vận công nghênh chiến. Khí tụ đan điền lập tức tỏa ra tạo thành dòng khí lưu hất bổng đám Nhiếp Phong lên. Khi lưu quá mạnh khiến Ý Bảo và Cẩu Vương ở bên cạnh cũng bị ảnh hưởng. Hùng bá vận hết chân khí, vô số chỉ ảnh bắn ra bốn phương tám hướng, đây chính là chiêu thập vạn hỏa cấp trong tam phân thần trì. Kình khí phồng lên khiến Cẩu Vương và Ý Bảo cũng cảm thấy nghẹt thở, khí huyết ngưng tụ. Tam phân thần trì hóa thành một đạo kim quang công thẳng về phía đám Nhiếp Phong. Thập vạn hỏa cấp không chừa một kẻ hở nào để tấn công vào, Bộ Kinh Vân bị trúng chiêu đầu tiên. Mỗi bước biến hóa đều nhằm vào nhược điểm trong võ công của ba người mà tấn công, Nhiếp Phong tuy ứng biến nhanh nhưng vẫn không đỡ nổi. Tiếp đó là Tần Sương cũng liên tục bị trúng đòn. Chỉ một chiêu thôi hùng bá đã khiến ba người đồ đệ thua thảm hại. Ha ha, không uổng công lão phu bí mật khổ luyện bao năm, tam phân thần chỉ quả nhiên là khắc tinh của ba người, lời dự ngôn của Ni Bồ Tát chẳng có gì đáng phải bận tâm, cậy vào thực lực hiện giờ của lão phu đã đủ để nhân định thắng thiên. Hùng bá thần công cái thế, ba người đám Nhiếp Phong quả nhiên không phải là đối thủ. Hùng bá đang tự đắc ý thì đằng sau vang lên một giọng nói, thì ra đám sát thủ nãy giờ ẩn náu đã lộ diện. Ngoài dự liệu, Hùng bang chủ thu thập đám đồ đệ dễ như trở bàn tay, cần gì phải nhờ chúng tôi chỉ tới chia vui mà thôi. Lúc nãy Tần Sương bị trúng phải thập vạn hỏa cấp khiến khắp người đều là thương tích khó có thể chiến đấu tiếp nữa. Thương tích của Nhiếp Phong cũng không nhẹ gì hơn Tần Sương, nhưng nhờ ý chí kinh người giúp anh ta nhịn đau đứng dậy, bởi anh ta biết rằng nếu lúc này ngã xuống thì sẽ không còn cơ hội đứng dậy nữa. Bộ Kinh Vân thì té vô bầy heo, nội lực của anh ta có lẽ đã cạn, chỉ lo vận công trị thương, hy vọng mau chóng hồi khí. Ba người họ đã không còn khả năng phản kháng, cần chi Hùng bang chủ ra tay nữa, để bọn ta thu dọn tàn cuộc cho. Trong nhóm người chỉ có Độc Cô Minh còn đủ sức chiến đấu đứng lên nghênh chiến. Bỗng cảm giác một luồng gió xoáy từ sau thổi tới, đó chính là gió tỏa ra từ người Nhiếp Phong. Tôi tuy không còn đủ sức để tấn công nhưng có thể dùng chút sức lực cạn này thúc đẩy Giáng Long Thần Cước của huynh, cùng nhau liên thủ đi. Tay Nhiếp Phong này bị thương nặng đến vậy mà vẫn tiếp tục cầm cự được, thật không thể coi thường. Tiềm lực của nó thâm sâu khó đoán, không biết chừng nào nó mới chịu ngã đây. Ở bên này Độc Cô Minh được Nhiếp Phong hỗ trợ lập tức thi triển Giáng Long Thần Cước đánh quần cùng với hai tên sát thủ thiên trì. Giáng Long Thần Cước vốn là tuyệt học Chánh Tông, lại được khí lưu của Nhiếp Phong thúc động như đẩy thuyền xuôi nước, uy lực tăng gấp bội. Bộ Kinh Vân vì muốn gia tốc trị thương, từ mỗi lỗ chân lông đều phát tán ra những làn khói mỏng. Khói vô tình được khí lưu của Nhiếp Phong cuốn theo. Thế là khói càng lúc càng dày đặc, hai đại sát thủ bị khói che mắt không nhìn rõ đường tấn công của Độc Cô Minh. Giáng Long Thần Cước được gió xoáy và khói màu yểm trợ khiến Ý Bảo và Cẩu Vương liên tục bị trúng chiêu. Thân đang trọng thương, Thích Võ Tôn nhìn thấy sự hợp tác vô tình của Phong Vân khiến Phong Thần Cước phát huy được oai lực như thế thì biến sắc, như đã giác ngộ được điều gì đó. Thích Võ Tôn, chuyện gì vậy? Chỉ thấy Thích Võ Tôn hai mắt lộ ra thần sắc khó tin, miệng không ngừng lẩm bẩm. Phong vô tương, Vân vô thường. Vô thường, ông muốn nói cái gì? Phật môn nói cái gọi là vô tương ý chỉ đạt tới cảnh giới thoát ly 10 tương, sắc tương, thanh tương, hương tương, vị tương, xúc tương, sinh tương, hoại tương, nam tương và nữ tương. Nhiếp Phong lúc này thân đã hóa thành gió xoáy, đã thoát ly mọi sức mạnh, chính là vô tương. Ngoài ra mọi sự vật trên thế gian này biến đổi không ngừng, đây chính là chữ hành vô thường như lời Phật nói. Vân khí phát ra từ người Bộ Kinh Vân mù mịt vô định, đây chính là vô thường. Dù là Phong vô tương, Vân vô thường thì có chỗ nào đặc biệt? Thích Võ Tôn nhìn thấy Phong Vân như thế, ngoài thần sắc chăm chú còn lộ ra vẻ vui mừng. Hai luồng sức mạnh này nếu có thể phối hợp thì sẽ đạt tới ma kha vô lượng. Ma kha vô lượng? Không sai, ma kha vốn là tiếng Phạn chỉ sự vô cùng to lớn,
còn vô lượng tức là không thể đo lường được, sức mạnh vô cùng lớn không thể đo lường được chính là ma kha vô lượng. Hùng Bá nghi kỵ hai sư đệ phải chăng là sợ sức mạnh này sẽ tiêu diệt hắn. Bỗng đầu cuồng phong nổi lên, trời đất biến sắc, Hùng Bá cảm thấy một bầu không khí đặc mùi chết chóc. Hừ, ta cảm giác có gì đó không ổn. Cuồng phong thổi hết đám khói mù, đám người đang đánh nhau cũng hiện thân, Cẩu Vương liền tung ra một quyền nặng ngàn cân, Nhiếp Phong dùng sức quá nhiều cả người bị đánh văng lên người Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân nhanh tay tiếp lấy, rồi khéo léo vận hư vân nhẹ nhàng thả Nhiếp Phong tiếp đất. Đang lúc bị thương lại vừa phải ra tay tiếp đỡ Nhiếp Phong nên chân khí bị loạn, Kinh Vân liền thổ huyết. Vân sư huynh, cảm ơn huynh. Bộ Kinh Vân không trả lời tiếp tục điều trị, anh ta biết lúc này phải lo trị thương thì mới mong sống sót để chiến đấu với Hùng Bá. Không còn Nhiếp Phong hỗ trợ, Độc Cô Minh liền bị trấn áp. Nhiếp Phong miễn cưỡng đứng dậy, anh ta muốn chiến đấu tới hơi thở cuối cùng mới thôi. Khoan đã, đệ phải lập tức bồi dưỡng nguyên khí giữ lại phần sức lực cuối cùng. Hả? Bởi vì đệ còn phải cùng hợp tác với Bộ Kinh Vân. Đang lúc hai người nói chuyện Bộ Kinh Vân đột nhiên bị một người đẩy trường vào lưng. Thích Võ Tôn, ông muốn gì? Đừng động đẩy, ta sẽ truyền nội lực Như Lai thần trường cả đời ta cho ngươi để ngươi có thể cùng Nhiếp Phong giết địch. Hừ, ta đã nói là tự ta sẽ giết Hùng Bá, ta sẽ không bao giờ liên thủ với Nhiếp Phong đâu. Bộ Kinh Vân, ngươi nên biết nửa đời người chịu cô độc là do cá tính lập dị của người mà ra, ngươi mà còn ngoan cố như vậy thì sẽ giết chết cả lũ, thử hỏi còn ai mà báo thù cho Khổng Tử. Lúc này chỉ có cách người đồng tâm hiệp lực với Nhiếp Phong thì mới mong có cơ may sống sót. Bộ Kinh Vân bắt đầu cảm thấy một luồng nội lực cuồn cuộn đầy vào cơ thể. Hy vọng chút sức lực cuối cùng của ta sẽ giúp ngươi và Nhiếp Phong đối phó được với Hùng Bá. Độc Cô Minh đang đấu thấy thế thì hoảng hốt. Thích Võ Tôn. Sự xả thân của Thích Võ Tôn làm mọi người ai ai cũng nể phục. Hà hà, cây hòa thượng ấy tưởng rằng chút sức tàn ấy có thể giúp đối phó với Hùng bang chủ ư. Hắn truyền vậy chứ có truyền hơn nữa thì cũng thế thôi. Hà hà, một thằng què tay truyền công lực cho một thằng sắp chết để kết hợp cùng một thằng kiệt sức. Ấy thì nói thế thôi chứ để cho chắc ăn thì nên giết chúng sớm thì hơn. Chỉ Thám Hoa vừa nói xong thì cùng đám sát thủ xông tới. Bất ngờ Bộ Kinh Vân rú lên một hồi dài, toàn thân tỏa ra hào quang kỳ dị khiến ai nấy đều thất kinh, rốt cuộc đây là điềm lành hay dữ. Đám người Nhiếp Phong ai nấy thương tích đầy người lại bị thiên trì sát thủ đeo bám, để cứu vãn tình hình Thích Võ Tôn đã truyền nội lực cả đời mình vào người Bộ Kinh Vân. Hành công vừa đầy Thích Võ Tôn bỗng vung tay tạo thế trường. Và rồi hai người từ từ được nhấc bổng lên không trung. Đồng thời trên người Thích Võ Tôn tỏa ra ánh sáng chói mắt, Bộ Kinh Vân vô cùng kinh ngạc. Đây chẳng phải là xả thân thành Phật thức cuối cùng của Như Lai thần trưởng sao? Độc Cô Minh thấy vậy quỳ xuống vẻ rất thê lương. Tôn giả, ông cớ gì phải chịu khổ sở như thế? Đám sát thủ tận mắt nhìn thấy xá thân thành Phật thì đứng sững sờ không tấn công nữa. Nghe nói xá thân thành Phật vốn được dùng khi các cao tăng viên tịch, ai dám ngờ ngoài đời lại được chứng kiến chiêu này, đúng là được mở rộng tầm mắt. Nghe nói xá thân thành Phật là đem toàn bộ nội lực truyền hết cho người khác, tự thân hóa hư vô, thả hồn về cực lạc. Thích Võ Tôn dùng chiêu này chẳng có ý nào khác ngoài việc muốn cho Bộ Kinh Vân xoay đảo tình thế. Bộ Kinh Vân, con người ngươi bất chính bất tả, lẽ ra ta không nên chuyển công cho ngươi. Nhưng để cứu thiếu thành chủ ta chẳng còn cách nào hơn. Như Lai thần trưởng vốn là chánh tông của Phật môn, căn cơ rất thâm hậu, nó sẽ hỗ trợ rất nhiều cho võ công của ngươi, nhưng mong sao ngươi dùng nó vào đường chánh đạo. Đang lúc nói, xác thịt của Thích Võ Tôn bỗng nhiên rệu rã hóa thành bụi bay đi. Thắng thế đã nằm trong tay ta, tuyệt đối không cho phép biến quẻ, thiên trì sát thủ không đáng tin cậy, thôi để ta tự ra tay. Hùng Bá nghĩ xong tung người lách qua đám sát thủ đánh thẳng vào Tần Sương. Sương Hàn lũy lũy. Thấy Tần Sương trúng chiêu của Hùng Bá, Độc Cô Minh tung cước giải nguy. Kiến Long tại thiên. Chiêu đi trúng đích nhưng không làm khó được Hùng Bá. Cung đã răng hết cỡ, còn sức đâu mà chống chọi với ta. Hùng Bá nắm cổ chân Độc Cô Minh quật một vòng văng trúng ngay ngực Tần Sương. Nhiếp Phong thấy vậy tung cước lao tới. Nhiếp Phong chịu chết đi. Bỗng đầu từ trên không tỏa ra ánh sáng chói mắt, khiến cho bầu trời đêm sáng rõ như ban ngày. Khi ánh sáng dịu lại thì thần khí ai nấy cũng yếu ớt theo. Một bóng người từ trên cao bổ xuống lẫm liệt như thiên tướng giáng trần.
Và rồi đáp xuống ngay giữa trận, người đó chính là Bộ Kinh Vân. Hùng Bá cảm thấy khí thế của đối phương rất thịnh y như là thoát thai hoàn cốt, vội tung chưởng đánh ra. Vậy mà Bộ Kinh Vân chẳng hề né tránh, vẫn dửng dưng đỡ lấy chưởng lực khủng khiếp đó. Sau đó tung ra ngay một chưởng đánh trả. Khí huyết Hùng Bá sôi trào không khỏi ngạc nhiên trước sự sung mãn nội lực của đối phương. Nhiếp Phong thân pháp nhanh như điện nhân lúc Hùng Bá trúng chưởng liên tiếp tung ra vô số cước chiêu. Tuyệt quá! Phong Vân mới liên thủ đã thấy ngay hiệu quả, Tần Sương đứng bên ngoài không cầm lòng thốt lời tán dương. Thấy Hùng Bá đang ở thế hạ phong, đám sát thủ không dám chảnh mảng ùa nhau lên. Cùng ngay lúc này, nội kình của Hùng Bá bạo phát, Nhiếp Phong không đủ khí lực bị đẩy bay đi, còn Bộ Kinh Vân thì vẫn đứng vững chẳng hề hấn gì. Hùng Bá chuyển thế chưởng thành đao kèm theo chân khí của tam phân quy nguyên khí dẫn lực chém xuống người Bộ Kinh Vân. Ương vấn thiên giáng. Bộ Kinh Vân nguy hiểm. Dửng dưng trước lời cảnh báo, Bộ Kinh Vân mặt không lộ chút sợ sệt, trầm tĩnh đưa chưởng đỡ lấy. Lúc va chạm tiếng xương vỡ vang lên, cánh tay Bộ Kinh Vân gãy vỡ, máu văng tung tóe. Kình lực quá mạnh, xuyên thẳng xuống đất làm cát đá văng mù mịt. Đáng sợ quá, lối đánh của Bộ Kinh Vân y như là liều mạng. Hùng Bá, hôm nay buộc người phải chết cùng ta. Trong tiếng thét Hùng Bá chỉ thấy trước mặt là vô số chưởng ảnh, đó là một chiêu trong bài Vân Trường. Ô Vân Bế Nguyệt. Thái độ liều chết này khiến Hùng Bá ớn lạnh, tạo cơ hội cho Bộ Kinh Vân đánh trúng một chưởng vào mặt. Bị trúng chưởng nhưng Hùng Bá cũng đáp trả một cước vào mặt Bộ Kinh Vân. Tận dụng sơ hở khi Hùng Bá trúng chưởng, Nhiếp Phong như gió lập tức một cước được giáng vào đầu Hùng Bá. Kình chiêu cùng suất ba người bị văng đi ba hướng, về phần Nhiếp Phong anh ta bị bay đi ra ngoài mấy trượng mới chạm đất. Tâm thần vừa mới trấn tĩnh lại thì Hùng Bá phát hiện ra một chuyện lạ. Ở đằng xa đang có hai người gánh nước, đi hướng về chỗ giếng nước. Cha, đám người đó còn đang giết nhau, cha con ta có gây trở ngại cho họ không? Đừng sợ, chúng ta cũng đâu có nhúng tay can thiệp, có câu ta không phạm người, người cớ gì phạm ta. Thôi thì mau lấy nước rồi về sớm để không quấy rầy người ta. Một trung niên, một trẻ, người trung niên có ánh mắt trông rất buồn bã. Bàn tay trái của Bộ Kinh Vân bị phế nhưng nội lực còn sung mãn nên vẫn đứng vững. Ánh mắt của Bộ Kinh Vân làm cho đám sát thủ sợ không dám tiến tới. Hai người mau đi đi, ân oán giữa ta và lão thất phu này hôm nay phải rửa sạch bằng máu. Không được, một mình đệ không thể là đối thủ của Hùng Bá, nếu muốn liều thì để huynh cùng liều một phen. Không sai, đại trượng phu há dễ lâm trận rút lui, nếu phải chết thì cùng chết sao cho oanh oanh liệt liệt. Nếu ngươi chết đi hóa ra Thích Võ Tôn hy sinh vô ích à? Cuộc chiến này là của ba huynh đệ chúng ta, người mau tranh thủ thời cơ mà chạy đi. Nhiếp Phong phóng người lên tạo khí lưu kéo thanh kiếm đi theo. Thiên trì sát thủ nghe lệnh. Hùng Bá từ trong ngực rút ra một thứ đồ chơi có hình con ngựa. Lập tức giết sạch bọn chúng cho ta, không được chậm trễ. Đám sát thủ không dám bê trễ, ùa lên như điện, ngay cả Phu Sướng, Phủ Tùy tuy vốn không mặn mà với việc làm của Hùng Bá cũng tham gia. Cha, đám người kia ỷ đông hiếp yếu, chẳng có đạo nghĩa giang hồ gì hết. Người trung niên không trả lời tiếp tục xách nước, hình như múc nước là mục đích duy nhất của ông ta khi tới đây. Vô Song kiếm được Nhiếp Phong dẫn động bay tới phía Bộ Kinh Vân, anh ta tiếp kiếm rồi hét lớn. Hùng bang chủ, tại hạ do phải bế quan luyện Đồng Tâm Chân Kinh nên mạn phép không tham gia được. Nhưng thuộc hạ của tại hạ đều là cao thủ, chắc sẽ giúp được ngài. Đồng lão huynh, đám sát thủ ấy ai nấy đều cao ngạo, nếu không có ngài tôi e không sai khiến được họ. Nếu chúng không nghe lời làm càn trở đại sự của ngài thì ngài cứ lấy vật này ra mà răn đe chúng. Món đồ trông như đồ chơi con nít này làm sao mà răn đe ai được. Hề, Hùng bang chủ không biết đó thôi. Bao năm nay tôi thống lĩnh Thiên Trì khiến đám sát thủ thuần phục được ngoài bản thân tôi, vật này cũng có liên hệ không nhỏ. Chỉ một món đồ chơi có tật thần kỳ như thế không? Đang chiến đấu, Bộ Kinh Vân sử dụng Thánh Linh kiếm pháp bức lui đám sát thủ đang vồ tới. Đám người này phối hợp chặt chẽ, nhân lúc Bộ Kinh Vân sơ suất liền ra tay phản kích. Bộ Kinh Vân than lâm vào tình thế yếu, Phu Sướng vung nặng đâm vào yết hầu. Bỗng đầu Nhiếp Phong từ trên cao bổ xuống sử dụng phong thần cước giải vây cho Bộ Kinh Vân. Phong quyện lâu tàn. Vân sư huynh, chi bằng chúng ta liên thủ để bù đắp chỗ yếu của nhau. Bộ Kinh Vân thương thế trầm trọng tự biết khó cầm cự được đành phải chấp nhận. Sau cái gật đầu của Bộ Kinh Vân,
Nhiếp Phong lượn vòng quanh như điện, trông như một đạo gió xoáy sau lưng Bộ Kinh Vân. Phong, Vân liên thủ. Vòng lượn càng lúc càng nhanh, phong vân hóa vào làm một, vô hình vô ảnh. Nhờ gió xoáy hỗ trợ Bộ Kinh Vân không biết lấy được sức mạnh từ đâu mà tinh thần phấn chấn lạ thường. Thế rồi chân khí lan ra toàn thân cộng với sức gió thân thể từ từ nâng lên. Trời đất biến sắc, phong, vân hợp bích như có áp lực vô cùng tận, sức mạnh của tự nhiên cứ đổ vào hai người. Sức mạnh càng lúc càng tăng, tiếng gió rít lên nghe như quỷ khóc ma gào. Nhưng hai cha con múc nước vẫn chẳng màng để tâm. Hùng Bá không rời mắt khỏi hai người này, bởi hai người họ không tầm thường. Nhiếp Phong trút hết sức mạnh hút được từ tự nhiên vào người Bộ Kinh Vân. Sức mạnh đổ dồn vào thanh kiếm trên tay Bộ Kinh Vân, thế chiến như cung đã dường sẵn sàng chỉ chờ được bắn ra. Một tiếng hét lên, phong vân hai người ào lên tấn công. Chát, một tiếng cây chổi sắt trên tay Thích Tảo Tiên gãy tan tành. Chưa hết kinh ngạc thì cả người đã bị phong, vân vồ lấy. Toàn thân Thích Tảo Tiên như bị ngàn kiếm chém, thân vong tức thời. Kiếm lại bay vun vút tới phía Cẩu Vương. Cẩu Vương tung người né tránh nhưng oai lực của phong, vân không chỗ nào không tới được, mạng Cẩu Vương đã tận. Không lẽ đây chính là ma kha vô lượng như tôn giả đã nói? Nếu thật sự là ma kha vô lượng thì uy lực sẽ không chỉ bấy nhiêu, bởi Thích Võ Tôn từng nói là nó sẽ khuếch đại vô hạn. Nhưng sức mạnh này không giống Bài Vân Trường, không giống Phong Thần Cước, cũng không giống Vô Song Kiếm Pháp, tại sao lại quái dị như vậy? Có lẽ đây là chỗ đặc sắc nhất của Phong vô tương, Vân vô thường, nó tập hợp mọi loại võ học của trời đất rồi tạo nên một loại sức mạnh hủy diệt vô định hình. Nhìn thấy phong vân hợp bích chừng như có thể xoay chuyển tình thế, Tần Sương trong lòng hơi yên tâm ngồi xếp bằng trị thương. Lúc này bọn sát thủ Thiên Trì đang đại bại. Hạo Thiên qua đây. Cha, cả hai giống nhau quá, rốt cuộc ai là người, ai là chó đây? Cả hai không phải là người mà là chó. Cẩu Vương nằm thoi thóp, Hạo Thiên chạy tới liếm vết thương cho chủ. Cảm thấy tính mạng của Cẩu Vương đang nguy, Hạo Thiên chu lên thảm thiết. Đừng buồn, sớm muộn gì cũng chết mà, tao không đành xa mày, tao sẽ chuyển công lực cho mày. Nội lực hống thần sách của Cẩu Vương thấu qua não Hạo Thiên truyền qua các động mạch của nó. Được luồng nội lực này, Hạo Thiên trở nên hung mãnh dị thường, còn Cẩu Vương lúc này đã chết vì kiệt sức. Hùng Bá từ đầu vốn nghi ngại phong, vân tề hội, giờ đây phong, vân liên thủ tạo ra uy lực vượt hẳn thực lực vốn có của cả hai, trong lòng Hùng Bá bắt đầu lo sợ. Sức mạnh gần tới đỉnh điểm, đứa con gái đứng không vững, người trung niên nắm chặt tay giữ lấy thăng bằng. Cha, hai người này lợi hại như vậy chắc có thể giết được lão già đó. Chưa chắc, bọn họ tốn sức quá nhiều, thân lại trọng thương, xem ra không cầm cự được lâu. Quả thật thế tiến của phong, vân bắt đầu suy giảm dần. Hạo Thiên tuy là súc vật nhưng một lòng báo thù cho chủ, nó chẳng sợ sức mạnh của phong, vân mà nhảy bổ lên táp vào đùi Nhiếp Phong. Xúc sinh cút đi, kiếm ảnh lóe lên, Hạo Thiên nhanh chóng thoát được. Chết đi. Ngay chính lúc này Hùng Bá tung trường vào người Bộ Kinh Vân, trường lực ảnh hưởng tới cả Nhiếp Phong. Hai người không có chỗ nào bám víu, văng đi thật xa. Nhiếp Phong ngã xuống trước vội vàng vận cước ứng cứu. Hùng Bá đắc thế không tha người, thân như cuồng bão bổ tới giết Bộ Kinh Vân. Vai trái của Hùng Bá bị phong thần cước đá trúng đau thấu xương. Lão căm thù, thay đổi mục tiêu, tung chỉ truyền thẳng vào mắt Nhiếp Phong. Thế tới quá gấp, Nhiếp Phong khó lòng tránh kịp. Mất đi một mắt, Nhiếp Phong đau đớn ngã xuống. Hùng Bá tuy chiếm thế thượng phong nhưng vết thương vai trái quá nặng nên phải thoái lui. Vai trái của Hùng Bá từng bị kiếm của Kiếm Thánh làm bị thương, vừa rồi lại bị Nhiếp Phong đánh trúng khiến vết thương cũ tái phát. Đệ tại sao lại cứu ta? Đệ đã xem cái chết nhẹ tựa lông hồng một con mắt có xá gì. Ta cũng đâu cần đệ cứu ta. Được Nhiếp Phong cứu, trong lòng Bộ Kinh Vân cảm thấy cắn rứt, thế rồi hét lên một tiếng lao vào trận, thề đánh một trận sống chết với Hùng Bá. Nhưng một mình Bộ Kinh Vân không thể đấu với cùng lúc ba người. Không kịp nữa, Bộ Kinh Vân đã bị đối thủ khắc chế. Nhìn thấy Bộ Kinh Vân lâm nguy, Tần Sương chỉ còn biết la lên. Vân sư đệ. Hùng Bá tung một chưởng mạnh làm Bộ Kinh Vân lộn nhào trên không. Người trung niên cạnh bên thấy vậy đột nhiên vận sức đánh vào thành giếng. Kình lực xuyên thẳng xuống giếng, nước giếng cuồn cuộn biến hóa. Rồi một cột nước bắn mạnh lên, vừa vặn đỡ lấy Bộ Kinh Vân đang rơi xuống. Phong sư đệ mau đưa Độc Cô Minh chạy đi.
Tần Sương thừa lúc Hùng Bá ngạc nhiên lao tới ôm chặt từ đằng sau, rồi sử dụng xương ngưng kiến trác, hai tay trong chốc lát đóng băng khiến Hùng Bá khó cục cựa. Hùng Bá, nếu không muốn U Nhược con gái cưng của ông chết thì mau dừng tay. Cái gì? Chỉ cần ngươi bỏ qua cho họ thì con gái người an toàn. Chúng ta không nên bỏ lại Tần Sương và Bộ Kinh Vân. Đại sư huynh đã nói có U Nhược trong tay ắt sẽ không sao, chúng ta cứ làm theo ý huynh ấy đi. Đi chưa được bao xa thì Nhiếp Phong thấy trước mắt mù mờ do máu chảy quá nhiều và thế là ngã quỵ xuống. Hạo Thiên vẫn bám giết theo, nhân lúc này nhảy bổ vào Độc Cô Minh. Ở bên này Tần Sương vốn muốn dùng xương ngưng kiến trác tạm khóa Hùng Bá nhưng băng cũng từ từ bị chân khí của Hùng Bá phá vỡ. Hê hê, hôm nay phong vân kiếp số khó tránh, còn đứa phản đồ như ngươi không thể chết dễ dàng đâu. Hùng Bá nội kình bộc phát làm gãy vỡ xương vai của Tần Sương thét lên thảm thiết, người rệu rã ngã xuống. Chết đi! Ông ta là một nhân vật có liên hệ mật thiết với Hoa Kỳ Lân, ông ta sẽ là người làm thay đổi cuộc chiến, ông ta là một cao thủ oai trấn giang hồ. Ông ta là Kỳ Lân Tý. Lúc Hạo Thiên bổ tới gần Hà Lão Bá kịp thời xô cửa cản lấy. Độc Cô Minh đi đứng không tiện nhưng đấu lực vẫn còn tung đòn trả miếng. Chúng tôi tới cứu Tiểu Mã. Đám chó nhà cũng ùa nhau vây lấy Hạo Thiên. Nhưng Hạo Thiên tiếp nạp hống thần sách trở nên hung mãnh dị thường, đám chó nhà bị cắn tơi tả. Tránh ra, để ta thu thập nó. Đứa trẻ ném bó đuốc về phía Hạo Thiên khiến nó phải thoái lui. Chết đi! Nặng quá, cố lên đi! Tất cả mau chạy, mau rời khỏi nơi này, mau lên! Người trung niên làm giếng nước dâng lên thành cột nước đỡ lấy Bộ Kinh Vân. Thế nước chưa giảm, Bộ Kinh Vân vẫn còn ở trên không, Bộ Kinh Vân nhờ thế nước lộn người nhảy vào phía trong bờ tường. Nhưng vì quá đuối sức Bộ Kinh Vân buông xuôi rơi xuống tự do. Bỗng nhiên một thân hình thấp lùn phá mái nhà chui ra. Người này xấu xí dị thường đưa tay hứng lấy Bộ Kinh Vân. Sau đó tung người bỏ đi nhanh như hỏa tiễn. Cha, hãy cẩn thận. Yên tâm đi. Bên này người trung niên đột nhiên can dự, đám sát thủ liền ùa tới. Người đàn ông vừa nói vừa vận sức, cánh tay trở nên đỏ rực như lửa. Trên cánh tay hiện ra hình con kỳ lân đang nhe răng chìa vuốt. Có bản lĩnh thì qua đây. Người trung niên tung quyền đập nát thùng nước, sức mạnh làm nước sôi lên văng đi như những mũi tên. Tên nước bắn đi đẩy lui hết thảy đám sát thủ có mặt. Chúng ta đi được rồi. Nước sôi sau khi đẩy lui đám sát thủ chưa kịp chạm đất đã bốc hơi. Hùng Bá lúc này cũng vừa đến. Hùng bang chủ, đừng. Hí Bảo ông làm gì vậy? Chỉ thấy Hí Bảo nét mặt khiếp đảm, toàn thân khẽ run. Tôi từng gặp người này rồi, là một cao thủ. Còn Kỳ Lân. Khi đó Hí Bảo còn là sát thủ siêu cấp, dung mạo thanh tú, hát tuồng nên có tên là Hí Bảo. Một lần Đồng Hoàng phái y đi hành thích một mệnh quan trong triều đình. Hí Bảo sắp đặt chu toàn lẳng lặng mai phục. Thời cơ tới, y liền phi thân xuống tiến hành ám sát. Đang lúc ra tay thì bị một người tiểu phu nhìn thấy, người tiểu phu thấy vậy lao tới ứng cứu. Ông ta tấn công Hí Bảo nhanh lẹ phi thường, rồi Hí Bảo thấy hơi nóng chụp lấy, một cú đấm kề sát tới mặt. Thế tới quá gấp khó lòng tránh được, y chỉ nhìn thấy một đống lửa lóe lên và hình ảnh Kỳ Lân trên tay người đó. Một tiếng nổ vang trời, mặt mày y bị lửa táp tới tấp. Người Hí Bảo văng xa. Thật lâu sau đó mới rơi xuống, Hí Bảo đau đớn khôn tả, sau đó ngất đi. Khi tỉnh lại không thấy một bóng người, cho thấy người tiểu phu ra tay nương tình. Gương mặt Hí Bảo sau đó bị sẹo nên phải luôn đeo mặt nạ. Giờ nhớ lại cảnh khủng khiếp đó, Hí Bảo không khỏi khiếp sợ. Đi, đừng nên chọc giận y. Hí Bảo trước giờ điềm tĩnh, giờ như chim sợ nỏ, hoang mang tìm đường bỏ chạy. Không lẽ tên này thật sự đáng sợ như vậy? Hùng Bá và người trung niên đứng nhìn nhau, ánh mắt của người trung niên không hề có sát khí, mà nặng vẻ u uất. Số sát thủ còn lại cũng vì ánh mắt này mà không dám động thủ. Ánh mắt đó đủ áp chế những ai có mặt, người trung niên quay lưng bỏ đi. Dù là Hùng Bá cũng không dám ra tay, Hùng Bá tự biết mình đã thọ thương, đấu tiếp nữa là hành động ngu ngốc. Người trung niên không tỏ ra vội vã, chậm rãi bước đi bởi ông ta biết ông ta có đủ thực lực bỏ đi. Mau truy đuổi Phong Vân. Rõ. Một tiếng hạ lệnh, thiên trì sát thủ liền chia nhau đi tầm nã. Bên này Tần Sương thương thế rất nặng đang cố gắng rời đi. Phản đồ, ngươi giấu U Nhược ở đâu?
Ngươi cho rằng ta cũng giống như ngươi sao? Ta chỉ dặn Ôn Nhược đi tịnh tâm tự đợi Nhiếp Phong mà thôi. Nhìn kìa, cô gái kia quỳ ở đó lâu lắm rồi, không biết là đang đợi người hay lạy Phật nữa. Trông có vẻ không giống nông dân, chắc có lẽ là con nhà giàu có. Mà trông cô ta vô cùng ù dột khổ não, phải đó, phú quý chưa hẳn là hạnh phúc, tội nghiệp quá. Sau khi Nhiếp Phong rời đi khỏi Thiên Hạ Hội, Ôn Nhược ngày đêm thương nhớ. Tần Sương hẹn cô ta nơi đây, đợi sau khi Nhiếp Phong hội kiến với anh ta xong sẽ tới gặp cô ta. Ai ngờ đợi cả ngày chẳng thấy Nhiếp Phong đâu, chỉ còn cách thành tâm bái Phật. Đêm đã khuya mà ý trung nhân chưa đến, Ôn Nhược ngồi nép chờ trong một góc, rồi để tránh những ánh mắt hiếu kỳ, Ôn Nhược ngồi nép người sát vào bên trong. Người thưa dần, chỉ còn lại tượng Bồ Tát như đang cười với cô ta. Trời đã về tối, Ôn Nhược chỉ còn cách lấy sâu chuỗi ra khấn vái cầu phúc cho Nhiếp Phong. Phong ca tại sao vẫn chưa tới? Cầu Bồ Tát phù hộ cho huynh ấy. Đang khấn vái, chuỗi hạt trên tay bỗng nhiên đứt đoạn, các hạt minh châu xả ra trên mặt đất tạo ra tiếng kêu cóc cách. Tiếng hạt châu rơi như từng mũi dao nhọn đâm vào tim cô ta, cô cảm thấy có điểm chẳng lành. Ôn Nhược. À, là cha à? Sao cha biết con ở đây? Là Sương Nhi cho ta biết, con có đợi cũng vô ích, Nhiếp Phong đã quy ẩn giang hồ, sau này sẽ không trở lại Thiên Hạ Hội nữa đâu. Sương huynh nói sẽ đưa huynh ấy tới mà, nhất định Phong ca sẽ đến. Đừng ngốc nữa, ta biết rõ tính nó nói đi là đi, một kẻ như vậy tới cũng có ích gì. Ôn Nhược nghe vậy cảm thấy toàn thân rã rời. Con gái ngốc của cha, quên Nhiếp Phong đi, cha sẽ tìm cho con một đứa khác. Không, con phải gặp huynh ấy, cha đi tìm giúp con đi. Con đừng buồn nữa, cha sẽ cố. Nói lại chuyện Hà lão bá và đám trẻ đưa Nhiếp Phong, Độc Cô Minh rời khỏi thôn Phụng Khê bỏ chạy vào rừng. Nhiếp Phong hôn mê bất tỉnh, bọn trẻ làm giá đỡ kéo lê đi, Nhiếp Phong bị thương mất một con mắt, máu tươi cứ không ngừng chảy ra khỏi miệng vết thương. Phù, nóng quá thở không ra hơi. Hà bá bá, chúng cháu mệt quá, có thể nghỉ một lát không? Lạ quá, lẽ ra phải có gió bắc, sao mà nóng quá thế này? Phải đó, mấy hôm trước bọn cháu có tới đây chơi, vậy mà hôm nay không còn cả cỏ xanh. Nhìn kìa, lá cây cũng khô héo hết. Tiểu Trung, đệ nói đưa bọn tao qua thôn cạnh bên lãnh nạn, vậy còn xa không? Đó là thôn Phù Dung, qua ngọn núi này là sẽ tới. Hành trình của chúng ta tuy là lối tắt nhưng cũng phải đợi tới ngày mai mới đi tiếp được. Vết thương của Nhiếp Phong quá nặng, e rằng sẽ mất nhiều máu mà chết. Và lại mọi người đều đã kiệt sức, theo tôi thấy nên tìm chỗ nào đó tá túc và cầm máu cho Tiểu Mã. Có lý. Cháu biết bên kia có một hang động, chúng ta qua bên đó nghỉ đi. Ai ra, động ngày nóng quá. Nước. Tiểu Nghiêu, tớ và cậu đi qua đầm bên kia lấy nước cho Tiểu Mã ca đi. Các cậu cẩn thận đấy. Ha, cháu mang về một mớ củi khô đây, có thể đốt lửa lên rồi. Đừng, lửa sẽ làm bốc khói mù mịt, làm bọn sát thủ phát hiện ra chúng ta, hơn nữa trong động đã nóng kinh người, thà tối một chút vẫn hơn. À, phải rồi, thà tối một chút nhưng mà đỡ nóng. Ý, vết thương của Tiểu Mã ca tự động cầm máu rồi kìa. Chắc do ở đây quá nóng nên máu tự động đông lại đó. Thấy Nhiếp Phong tuy bị trọng thương nhưng lại được mọi người hết mực quan tâm, Độc Cô Minh vô cùng hâm mộ. Độc Cước ca ca, xương chân của huynh đã gãy rồi, lấy 2 khúc cây trông đỡ sẽ đỡ hơn. Ôi, nóng quá rồi, phải ra ngoài hóng mát thôi. Ôi, không biết tại sao mà nóng dữ vậy nè. Nhìn thấy vết tích ngoài cửa động, đứa trẻ hốt hoảng chạy vào hang. Chết rồi, ngoài động có không ít vết cào, nơi đây nhất định là hang mãnh thú. Đừng sợ, có con dao găm này đủ để đối phó với mãnh thú rồi. Đề phòng bất chắc, chúng ta ra ngoài làm chút phòng bị đi. Đúng đó. Cái đầm đó lớn lắm, ở gần đây nè, xuống cái dốc này là tới ngay. Sao không thấy vậy cả? Ý, nước đâu rồi? Trượt xuống dốc, nơi chân đặt xuống lại là một bãi sình khô. Thì ra nước trong đầm trong thời gian ngắn đã bốc hơi hết, chỉ còn lại bùn đất. Lần theo dấu máu cặp sát thủ Phu Sướng, Phụ Tùy đã đến được nơi đám người Nhiếp Phong ẩn náu. Hà bá bá và đám trẻ ra ngoài bày bố phòng bị, trong động chỉ còn lại Nhiếp Phong và Độc Cô Minh. Lúc này không có ai ngăn cản, nếu muốn báo thù thì đây là cơ hội ngàn năm có một. Tư chất và võ nghệ của Độc Cô Minh đều thua sút Nhiếp Phong, lúc này không giết Nhiếp Phong, e rằng cả đời này cũng khó lòng ra tay.
Nhưng ngọn đao đưa lên nửa chừng thì trong lòng nảy sinh do dự, giết hay là không giết. Nhớ lại lúc gặp nguy được Nhiếp Phong giải cứu, sau đó Nhiếp Phong dù bị trọng thương vẫn kéo theo y, Độc Cô Minh phát giác không biết từ lúc nào y đã thừa nhận Nhiếp Phong. Kẻ thù giết cha nằm ngay trước mặt vậy mà không thể ra tay trả thù, không nỡ đâm xuống. Thôi vậy. Nhiếp Phong, đại trượng phu đâu thể nhân lúc ngươi gặp nguy mà ra tay hạ sát, lần này tha cho ngươi vậy, nhưng không biết sau này ta làm sao trả thù được đây. Huynh định làm gì đó? Huynh muốn giết Tiểu Mã Ca à? Đám trẻ thấy Độc Cô Minh định làm hại Nhiếp Phong thì vội ào lên. Bây giờ tất cả đang gặp cảnh khốn cùng, lẽ ra phải đồng cam cộng khổ, vậy mà huynh còn muốn giết Tiểu Mã Ca có lỗi gì chứ? Làm gì mà ồn ào thế hả? Một đám trẻ đứng vây lấy Độc Cô Minh, hai đứa khác kéo Nhiếp Phong tới chỗ an toàn hơn. Tiểu Mã Ca dù bị mất máu quá nhiều vẫn kéo huynh cùng bỏ trốn, vậy mà huynh lại lấy oán trả ơn, bọn tôi không thích hạng người như huynh cút đi. Độc Cô Minh nghe thấy lời bọn trẻ nói thì vô cùng xấu hổ không thốt ra được lời nào. Tiểu Trung, đừng có vô lễ. Tiểu Mã Ca. Cái gì? Nhiếp Phong đã sớm tỉnh lại, vậy tại sao không kêu cứu? Không lẽ ưng thuận để cho mình giết? Được, nể mặt Tiểu Mã Ca tha cho huynh một lần đó. Tối nay bọn tôi phải luân phiên nhau thức canh cho Tiểu Mã Ca. Nếu huynh còn lợi dụng sơ hở để ra tay, bọn tôi sẽ không nể nang nữa đâu. Tới lúc ra tay rồi. Đợi lúc ai nấy mệt mỏi ngủ say, vợ chồng phu sướng, Phụ Tùy chậm rãi bước vào. Trở lại chuyện Bộ Kinh Vân được người cứu, cũng không biết hôn mê bao lâu mới từ từ mở mắt. Chỉ thấy mình đang nằm trong một căn nhà đá nồng nàn mùi hương dược. Hương dược phảng phất khiến Bộ Kinh Vân lại ngất lịm đi, đang lúc mê man Bộ Kinh Vân cảm thấy đau kịch liệt ở cánh tay. Anh ta thử gượng sức nhưng không thể nào nhấc lên nổi, cả cánh tay đã bị Hùng Bá làm cho tàn phế. Nhưng lần ác chiến này có thể thoát chết, đối với Bộ Kinh Vân đã là một điều bất ngờ. Đây là nơi nào? Tại sao mình lại ở đây? Ai đã cứu mình? Ồ, xem ra đây là nơi luyện thuốc. Bộ Kinh Vân nhìn rào một vòng phát hiện cạnh tường có đặt vài hộp thủy tinh. Hiếu kỳ đến gần nhìn kỹ thì ra là những cánh tay lớn nhỏ đã được tẩm thuốc lưu trữ, trong lòng thấy ớn lạnh. Bên ngoài có một trẻ một già đang đứng, người đàn ông trung niên trên cánh tay có xăm hình kỳ lân, đó chính là Kỳ Lân Tý, Vô Nhạc. Nước lạnh dội xuống, Vô Nhạc chẳng thèm để ý nước lạnh mà chỉ nhẹ nhẹ xoa vào chỗ hình kỳ lân trên cánh tay. Nhìn thấy hình con kỳ lân đó gợi nhớ lại chuyện lúc nhỏ, người Bộ Kinh Vân bất giác run lên. Cha, để con lau khô giúp cha. Không cần đâu. Đang nói, Vô Nhạc vận công vào cánh tay khiến nó đỏ rực lên, hình kỳ lân thì há miệng nhe răng nhìn thấy mà phát khiếp. Từ cánh tay ấy tỏa ra sức nóng khác thường, nước trên người khô ráo nhanh chóng, cả nước đọng dưới đất cũng bốc hơi mất cả. Trong bán kính 10 bước cây cối cũng bị sức nóng mà khô héo, lá rụng lả tả. Công lực thật kinh khiếp. Ngay lúc này ở trong nhà, thuốc cũng vì sức nóng đó mà sôi lên ùng ục. Dược đỉnh cũng sôi mạnh lên thêm, bỗng nhiên có người hai tay cầm hai chiếc rìu từ trên không lộn người xuống, chính là quái nhân đã cứu Bộ Kinh Vân, ông ta nhắm ngay cánh tay của Vô Nhạc mà chém xuống. Thế tới qua gấp Vô Nhạc không thể nào tránh kịp, Vô Nhạc lãnh ngay một rìu, cánh tay đứt đoạn. Sự việc quá đột ngột khiến Bộ Kinh Vân sửng sốt bàng hoàng. Bộ Kinh Vân kinh hoàng tỉnh giấc, thì ra đấy là một giấc mơ, nhưng phát giác nơi anh ta đang nằm giống hệt trong mơ. Tại sao lại trùng khớp như thế? Không lẽ khi nãy chẳng phải giấc mơ? Cánh tay chuyển tới cơn đau âm ỉ, Bộ Kinh Vân phát hiện cánh tay đã được băng bó kỹ lưỡng. Kỳ lạ, bàn tay của mình đã gãy lìa sao bây giờ chẳng hề hấn gì cả thế này. To be continued.